Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Củi TV. Bò bía, một món ăn đường phố rất là quen thuộc, đậm chất ẩm thực Trung Hoa, được rất nhiều người ưa chuộng, vừa ngon, dễ ăn mà còn dễ làm nữa. Đặc biệt, ăn kèm với nước tương chua ngọt, béo béo của đậu phộng rang, một hương vị rất đặc trưng không lẫn vào đâu được. Nào, hãy cùng vào bếp thực hiện với Bếp Củi TV nha. Nguyên liệu mình làm cho 4 người ăn gồm có 5 quả trứng gà, 200g lạp xưởng, 100g xà lách, 100g lá quế, hành phi, ruốc ở đây là mình chọn ruốc vàng 100g đã rang sẵn rồi ha, đậu phộng rang, 400g củ sắn và bánh tráng cuốn. Đầu tiên, củ sắn cắt từng lát mỏng, sau đó mình cắt thành sợi. Mình cũng có thể thay thế bằng củ cải hoặc là củ su hào đều được ha. Tiếp theo, đập 5 quả trứng gà vào tô, chỉ cần thêm một ít hạt nêm và tiêu, đánh đều lên rồi đem đi chiên. Lưu ý là ở đây mình đổ đều thành chảo sao cho trứng được mỏng nhất nha. Chiên trứng xong mình lấy cái chảo xào củ sắn luôn ha. Đảo đều cho đến khi thấy củ sắn có màu trong là chín rồi. Xào củ sắn mình không cần nêm gia vị gì nha, vì lát chấm với nước sốt nên mình không cần nêm gia vị gì trong cái củ sắn xào này ha. Thay vì các bạn chiên lạp xưởng như truyền thống, mình sẽ luộc lạp xưởng cho đến khi cạn nước khoảng 2 phút để lạp xưởng xém vàng rồi vớt ra. Đây cũng là một bí quyết để làm cho lạp xưởng được căng mọng. Món này ăn ngon hay không là phụ thuộc vào nước sốt nữa đó. Mình hay dùng cái tương đen để ăn gói cuốn này làm nè. Cho vào nồi khoảng 1 muỗng canh dầu ăn, 1/2 chai tương đen, 2 muỗng canh đậu phộng rang mình đã xôi nhuyễn và một ít nước lọc. Nhớ là khuấy đều tay, nếu không là nước sốt bị cháy ha. Sau đó thêm 2 muỗng cà phê đường và một ít ớt xay nếu bạn nào thích ăn cay. Tiếp tục khuấy đều cho hỗn hợp tan ra, đợi khoảng 1 phút nữa là tắt bếp. Kế tiếp, trứng chiên mình cắt sợi theo miếng vừa ăn, vì chứ món trứng chiên là dễ ăn và làm nhanh nhất luôn. Các bạn thấy không, lạp xưởng luộc như thế này nè, trông mềm và bóng bẩy hơn hẳn. Nhiều người cứ lầm tưởng là bò bía là món ăn phải có thịt bò, nhưng không nha, món này hoàn toàn không có thịt bò luôn. Chỉ có trứng, lạp xưởng, rau, củ sắn, ruốc cuộn với bánh tráng. Vậy là ngon hết nước chấm rồi. Đã đến lúc trổ tài khéo tay hay làm của mình nha. Bánh tráng thường có 2 mặt, mặt bóng mình để xuống dưới và mặt nhám mình để lên trên. Dùng rau xà lách thấm nước cho đều. Các bạn cho lần lượt rau quế, củ sắn, ruốc, trứng, một ít hành phi cho thơm, rồi đến lạp xưởng. Sau đó gấp miếng bánh tráng lại và cuốn từ trên xuống dưới. Đẹp chưa nè? Nhìn thế thôi chứ cuốn dễ và nhanh lắm các bạn. Bây giờ mình sẽ thử xem vị của nó như thế nào ha. Bánh tráng mềm dẻo, trứng, lạp xưởng hòa quyện với nhau, thêm nước chấm chua ngọt, cay cay của ớt, béo béo của đậu phộng. Dễ ăn lắm luôn. Chúc các bạn thành công với món bò bía. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn tiếp theo của kênh Bếp Củi TV. Bye bye.